Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh của Nga USA. Đầu cái video mình xin kính chúc quý vị một ngày thật là vui vẻ và thật nhiều may mắn cũng như là nhiều sức khỏe. Hôm nay là một ngày của đầu tháng 8 ở đây quý vị. Mấy hôm nay ở khu vực của mình tuy là tháng 8 nhưng mà trời nó tương đối là mát. Nhiệt độ chỉ khoảng 70 mấy đến 80 độ F thôi. Nhưng mà mấy hôm nay thì nó bị cái gió của cái thổi từ phía Bắc xuống đó quý vị, từ phía Canada xuống. Nó mang theo những cái khói của cháy rừng ở bên Canada. Thành ra cái không khí ở cái khu vực của mình là Minnesota đó, nó bị ảnh hưởng bởi cái cháy rừng ở bên cái Canada. Do đó là cái không khí nó không có được tốt. Thành ra hôm nay mình sáng sớm là mình phải lo mình ra để mình quay một chút xíu để giới thiệu với quý vị những cái hoa trong vườn. Tại một lát nữa mà nắng nó lên á, tuy là nắng thì không có nhiều, nhiệt độ thì không quá nóng, nhưng mà cái khói nó làm cho cái không khí nó không có được tốt cho sức khỏe, cũng như là nó làm cái không gian nó hơi bị mờ mờ do khói đó. Thành ra mình cũng hạn chế đi ra ngoài, ở trong nhà mở máy lạnh, ngồi đọc sách ở trong nhà thôi. Thì thưa quý vị, bây giờ là hoa Garden Flux của mình nó đang nở đây. Mấy hôm trước nó có một trận bão, thành ra hoa nó cũng bị tả cánh hơi nhiều, nhưng mà bây giờ nó đang là mùa của nó đó quý vị. Và như quý vị để ý là ở đây là mình trồng, năm nay mình trồng thêm rất là nhiều cái Black Eyed Susan đó quý vị, hoa mắt huyền đó, lẫn vào với cái Garden Flux cũng như là Purple Cornflower. Thành ra ở đây quý vị thấy nó có một cái bức tranh, nó có màu hồng rồi nó có màu vàng. Thành ra nó nhìn nó đẹp hơn, nó phong phú hơn. Cái màu vàng nó rất là nổi khi mà nó ở bên cạnh cái màu hồng. Giữa cái màn hình của quý vị thì quý vị thấy mình có một cái Garden Flux. Ở đây nó biến dạng, nó có một cái màu đỏ đậm này quý vị. Nó không phải màu hồng mà nó như là màu hồng đậm lên đó. Này quý vị xem đó. Thì đây là một cái loại Garden Flux nó biến dạng. Cái Garden Flux nó đặc biệt lắm quý vị. Nó khi nó mọc gần nhau đó thì nó tự động nó biến dạng và nó ra những cái màu rất là đặc biệt. Chẳng hạn như ở đây này quý vị thấy mình có màu trắng không? Thực sự ra ở đây mình không có màu trắng, nhưng mà trong vườn của mình thì có màu trắng. Do đó là nó bắt đầu nó bay cái phấn hoa đó và nó tự ra giống đó. Quý vị thấy ở đằng sau lưng của mình cái con chim họa mi của mình nó hót nghe đã không? Thì Garden Flux đó, nó có rất là nhiều màu đó quý vị, nhưng mà mình thích nhất là cái màu hồng này. Nó có như Garden Flux, nó có màu đỏ, nó có màu cam. Đây trên màn hình của quý vị là một cái bông cornflower nó đang nở ở đây. Buổi sáng sớm thì không khí nó còn khá là tươi mát. Nhiệt độ bây giờ chỉ có khoảng có là 50 mấy 60 độ F thôi, thì khá là mát. Nắng thì bắt đầu lên. Thành ra mình cũng đi ra vườn sớm để mình quay. Chút xíu nữa thì nó hơi nóng nên mình tránh đó quý vị. Mình đi ngang qua cái bụi này là cái bụi hoa nháy đó quý vị, Cosmos á. Mấy hôm nhờ có trời mưa trời nắng nó lên tốt quá chừng luôn. Cái này vài hôm nữa là nó sẽ cho mình vô số là hoa. Ở phía bên này thì mình vẫn còn một số những cái hoa cúc trắng, Shasta Daisy. Nhưng mà Shasta Daisy của mình thì bây giờ là như đã thưa với quý vị là nó bắt đầu nó tàn rồi. Và mình bắt đầu cắt nó hết để cho nó nuôi rễ. Cái Black Eyed Susan coi vậy mà nó lại khá là bền nha quý vị. Đây phía sau mà quý vị thấy cái vàng vàng đó là cái loại Black Eyed Susan, mà cái loại nó lên cao, loại thân thảo mà nó lên cao mà gió nó đung đưa đó. Thì hôm nay nó vẫn còn ở đây. Cái loại này như mình đã thưa với quý vị ở trong cái video trước á, thì cái hoa nó nhỏ hơn
so với cái loại mà cái thân thảo mà nó cứng và nó mặn. Cái nhụy nó hơi cao lên một chút. Nhưng mà nhìn ở đây như quý vị thấy mình trồng lẫn với lại cúc trắng với lại cúc hồng, purple cornflower, thì nhìn nó cũng rất là dễ thương quý vị. Nó có màu sắc nó thay đổi. Phía bên phải của cái màn hình của quý vị đang thấy cái cây này nè, nó đang có nụ rất là nhiều. Cái đây là nó gọi là Autumn Sedum Joy, là một cái loại hoa nó sẽ ra hoa vào mùa thu á quý vị. Bây giờ thì bắt đầu nó đang kết nụ rất là nhiều ở đây. Ở đây mình có 2 bụi nè. Đây một bụi, bên cạnh này mình có một cái bụi nữa. Hoa này là hoa của mùa thu với quý vị. Cái loại này mình cũng trồng trong nhà, trong vườn khá là nhiều. Nó sẽ cho hoa màu đỏ bọt đô, rồi nó có màu hồng và nó có màu đỏ đào, đỏ tươi á. Thì trong vườn của mình hiện thời là mình có 3 màu như vậy. Phía sau cái bụi đó quý vị thấy mình có một cái chậu ớt nè. Ớt này là mình gọi là ớt chùm đó quý vị. Nó là ớt chỉ thiên, mà một lần nó ra hả, và nó một chùm cao lên như thế này nè, 5-6 trái một chùm luôn. Ớt này thì nó chỉ thiên mà quý vị, thì nó cay, khá là cay, nhưng mà nó không có cay quá nhiều, và nó rất thơm luôn, cắn luôn nó thơm lắm. Nên là mình rất thích trồng cái loại ớt chỉ thiên này. Một cái điểm đặc biệt đó là cái ớt chỉ thiên này quý vị thấy nó mọc một cái chùm không? Khi mình hái nó dễ lắm, mình cầm nguyên một chùm mình cắt. Còn mình có một cái loại chỉ thiên mà nó nhỏ xíu thì mỗi lần hái rất là cực luôn quý vị. Tại vì mỗi lần hái chỉ được có 1 trái thôi, chứ không có được 5-7 trái. Bên này mình cũng có một chỗ ớt nữa nè quý vị, nó còn xanh. Cái ớt này thì nó dài. Ớt này thì nó không có cay nhiều như ớt chỉ thiên, nhưng mà nó cũng thơm lắm. Cái này mình trồng nó đa số để mình làm tương ớt đó quý vị. Nó không có cay á, thì ăn tương ớt nó mới ngon. Đây vườn của mình thì mấy hôm nay mình đi vắng nè, mình chưa có dọn vườn, thành ra nhìn bắt đầu nó lá héo nó nhiều quá. Đây là cái cà chua bi của mình đó quý vị, nó bắt đầu nó chín rồi đây. Lát mình phải ra mình hái. Cái cà chua bi mình trồng thì mình ăn nó ngon hơn cà chua bi mua ở ngoài nhiều lắm. Quý vị coi nè, cái này là lát nữa mình phải dọn cái lá héo cho nó nhân lên, không hái nó chín nó rụng uổng lắm. Quý vị thấy vườn tược á, coi vậy mình phải làm nhiều lắm. Mình mà không có làm á là nó nhìn thấy nó bỏ bê, thấy tội nghiệp. Trong vườn mình cũng có rất là nhiều tía tô. Hôm nọ mình cắt được tới cả chục kg tía tô, mình cho bạn bè, người ta thích lắm quý vị. Cái tía tô này người ta làm trà, rồi ăn bún riêu quý vị, ăn bún riêu, ăn tía tô, làm trà tía tô uống. Mình cắt một đợt rồi bây giờ nó lại ra nữa nè quý vị. Dưới này cái cây cà chua của mình nó bị sao mà nó rụng quả nè. Đây quý vị xem đó, nó rụng xuống đất nè, cà của mình bị rụng rồi. Nó có một cái trái nó hường mà nó cũng rụng dưới đất nè. Lát mình phải ra mình dọn cho mấy cái cà này. Cà chua của mình năm nay mình trồng nó là loại Indetermination, nó cứ mọc dài ra. Nhưng mà chắc là lát mình ra mình phải dọn. Ở bên cạnh đây thì mình có một cái khóm Black Eyed Susan này quý vị. Cái loại này là cái loại mình thưa với quý vị là nó mọc rất là nhiều hoa, mà hoa nó ra mặn á. Cái loại này thì cái hoa nó lớn hơn cái loại hồi nãy mà mình vừa mới quay với quý vị. Cái cánh nó dày hơn, nó nhiều hơn, và cái bụi của nó cũng lớn hơn. Cái thân rất là khỏe, quý vị xem nè, đó, một cái bụi nó nhìn thấy đã không,
ra rất là nhiều. Ở đây mình trồng bên cạnh một cái cây cà chua của mình. Đó, quý vị nhìn thấy thích không? Cái Black Eye Susan nó cái mắt huyền này nó lên dễ lắm quý vị. Quý vị trồng thì nó cứ lên hàng năm. Mà quý vị có hai cách để mà nhân giống nó. Một là quý vị tách bụi, hai là quý vị khi mà cái hoa nó tàn đó, quý vị cắt cái hoa, quý vị bỏ vào chỗ nào thì nó sẽ lại lên. Rất là dễ lên ở khu vực của mình. Ở đây mình cũng có mấy cây cà chua. Cà chua của mình năm nay có vẻ trái không có được nhiều như mọi năm. Tại năm nay mình thí nghiệm trồng cái loại cà chua cái giống mới quý vị. Ở đây thì mình có, quý vị thấy đẹp không? Màu vàng của mắt huyền Black Eye Susan với lại cái màu hồng của Garden Fox. Nhìn thấy đã ha. Mình mê hoa lắm nên là trong vườn của mình trồng rất là nhiều hoa. Mà để cho hoa mà nó ra quý vị thì mình cũng khá là bận rộn. Có công việc làm quanh năm luôn đó quý vị ơi, chứ không phải ít đâu. Tôi kêu bằng làm quanh năm luôn. Hôm nay thì mình có Garden Fox với lại Black Eye Susan. Hôm trước mấy cái quý vị thấy ở phía sau này, mấy cái cọng nó cao cao lên đó, nó là Daylily. Nó nở hết rồi. Gặp mấy hôm trời gió to nữa là coi như mấy cái hoa tàn nó rụng hết. Còn đây là cái hàng rào hoa Garden Fox của mình nè quý vị. Bắt đầu nó nở hoa. Quý vị thấy con chim họa mi của mình nó hót thấy đã không? Ở đây mình trồng, ở đây mình có nguyên một cái dọc dài khoảng 20 thước. Và mình trồng hết như là một cái hàng rào luôn quý vị. Mình trồng Garden Fox rồi Purple Cornflower. Cái chỗ này Purple Cornflower mình nó ra nhiều nè quý vị. Đó, thấy đẹp không? Cái Purple Cornflower buổi sáng đó quý vị. Nước mưa giống như sương. Tối hôm qua thì không có mưa nhưng mà giống như có sương. Sương nó còn đọng ở trên cái cánh lá rất là đẹp luôn. Ồ, ở đây mình có một cái Purple Cornflower kêu bằng nó khổng lồ luôn quý vị coi nè. Cái nhụy của nó lên cao và nó bự như thế này nè. Ôi chà, thấy đã không? Quá là lớn luôn. Và cũng như thưa với quý vị là ở đây là mình có Garden Fox rất là nhiều. Ở đây mình có màu hồng tươi nè. Màu hồng tươi nó nở. Cái chỗ này là kêu màu hồng phấn đó quý vị. Nở rất là nhiều luôn. Nó tự lai giống quý vị ơi. Ở dưới này quý vị thấy mình có màu trắng nè. Rồi mình có màu hồng đậm nè. Đó, cái màu hồng này là nó đậm hơn cái màu hồng phấn quý vị xem hồi nãy. Đó, như thế nè. Loại này nó đậm hơn một xíu. Nó tự lai giống rất là hay quý vị. Thì nó mọc gần nhau á. Nó màu trắng này, nó có màu hồng lạc, nó có màu hồng đậm từ từ. Rồi có một cái nó sẽ có màu đỏ nữa. Màu đậm nó khá là nhiều để mình đi từ từ tới cái bụi màu đỏ đây để quý vị xem. Cái Garden Fox này nó cũng lên dễ lắm quý vị ơi. Quý vị mà có đất nhiều đó, quý vị trồng nó bạc ngàn, cái nhìn nó đã lắm. Mình ở đây, mình ở ngoài trời đó, mình trồng nó bạc ngàn, nó nhìn bằng mắt á thì thấy rất là thích. Nhưng mà không biết vô màn hình của quý vị thì cái nhìn nó bị hạn chế hơn một chút. Đây nè quý vị, đây là cái loại mà nó tự lai giống nè, nó gần như nó ra màu đỏ luôn. Đó, để mình
Mình coi hai cái chùm gần nhau để quý vị thấy ha. Một cái nó màu hồng, một cái nó gần như là màu đỏ luôn. Nó tự là giống mà quý vị. Nó có màu trắng này, nó có màu hồng nhạt, nó có màu hồng đỏ đậm. Rồi nó có cái loại mà nó tự lai giống đó quý vị. Ở giữa cái nhụy của nó đó. Đây quý vị thấy ở giữa cái nhụy của nó có cái chấm màu đậm hẳn lên. Cái này là cũng là nó do nó tự lai giống. Buổi sáng sớm trời khá là mát. Không có gió nên quý vị xem hoa quý vị chắc là thấy thoải mái hơn. Chút xíu nữa thì gió nó sẽ lên thì nhìn thì nên mình cái nghe bị cái tiếng. Đây mình có cái bụi hoa mai Mỹ nè. Bụi này nè quý vị, cái này là mai Mỹ nè. Mà nó lên tốt quá trời luôn. Lát nữa ngồi mình phải cắt cho nó. Đó, để mình đứng đây mình thử lấy nguyên một cái hàng rào hoa của mình để quý vị xem coi. Để quý vị có thấy hết được không? Đó, nguyên cái hàng rào hoa của mình. Nó dài tuốt ra ngoài kia luôn. Đó, nhìn nó xa xa quý vị thấy. Tại vì mắt mình thì bây giờ nó cũng nhìn nó thích hơn là nhìn qua cái ống kính. Cái ống kính camera thì nó bị hạn hẹp lại. Đó là nguyên một cái hàng rào của mình trồng nó tuốt tới đầu kia luôn. Mình có một cái cây lê ở cuối. Đây mình có một cái bụi màu trắng nè. Năm nay cái bụi màu trắng nó mọc ở đây. Năm ngoái ở đây nó chưa có cái bụi màu trắng này. Năm nay cái bụi màu trắng nó lên đẹp quá luôn. Màu trắng với màu hồng là hai cái màu mà căn bản là mình có, là mình đi mua về mình trồng đó quý vị. Còn thì nó sau này nó biến dạng, nó thay đổi thì là do tự nó làm chứ không phải mình. Nó là giống á. Cái garden vlog này nó dễ lắm quý vị. Trồng không có phải chăm sóc gì nhiều mấy. Phân này cũng không cần nhiều. Ở đây nó có một cái vài loài cái loại nó là giống khá đặc biệt quý vị thấy đây nè. Nó có nó lạc hẳn lên. Ở giữa nó có cái chấm màu hồng. Hôm nay cái cây này nó hơi yếu nè. Mọi năm cái cây này lên đẹp lắm nè. Năm nay nó hơi yếu. Đây nó mọc màu trắng lẫn màu hồng. Màu trắng ấy, thường là nó yếu hơn màu hồng quý vị. Mà năm nay đặc biệt cái màu trắng của mình nó lên khá là nhiều nè. Ong bướm là thích lắm. Vài lát nữa hồi nữa nắng lên á, mấy cái này là ong bướm nó vô đậy luôn. Đó, quý vị xem garden vlog của mình. Nguyên một cái dãy dài dọc luôn. Toàn là hoa không. Đứng ở trong nhà nhìn ra đã lắm quý vị. Tại cái mắt của mình á, cái lăng kính nó rộng hơn là lăng kính của màn hình. Đó, cái khúc này ở trong này mình cũng có một đống nên là nó ra. Rồi quý vị thấy ở đây nó có nai á, nai nó ăn này, cái này mấy cái đầu này là nai nó ăn đó quý vị, nó vô nó ăn mấy cái đọt non á. Nhưng mà đây mình trồng nhiều lắm nên mình tha hồ nai muốn ăn thoải mái, ăn cũng không ăn thua gì hết.
Đó, nguyên một cái dọc. Hôm nay là giới thiệu hết cho quý vị cái dọc về cái garden flux của mình. Cái garden flux của mình chỗ này nó đã quá quý vị ơi. Quý vị thấy thích không? Vừa xem hoa vừa nghe chim hót. Cái phía bên trái màn hình của quý vị là lên nhiều nhất luôn á. Còn cái khúc này thì nó cũng lên lưa thưa thôi. Nhưng mà mình quay để quý vị nghe tiếng con chim họa mi của mình nó hót nha. Mình đi ngang qua mấy cái cây hoa lài của mình nè quý vị. Hoa này là hoa lài giống của Việt Nam đó. Loại này người ta hay dùng để ướp trà đó. Nó ra hoa nó thơm quá trời luôn. Nên mình cũng quay một chút xíu để chia sẻ với quý vị. Cái cây hoa lài này mình có hơn 20 năm rồi. Mình trồng ở trong 3 cái chậu nhỏ. Mùa đông mình để ở trong nhà. Hôm vừa rồi á, mùa đông vừa rồi không biết sao nhìn nó cỗi quá, mình tưởng là nó chết rồi chứ. Cái mình mới đem nó ra, mình bỏ nó ra ngoài sân. Giờ nó lại ra hoa lại nè quý vị. Thấy ra nụ thấy đã không? Cây này một cái chậu nữa nè. Mình có 3 chậu ở đây. Quý vị xem nó ra hoa nè. Thơm quá chừng luôn á. Buổi sáng mình đi ra, cái này mình để ngay cái bước cửa mình bước ra ngoài sân á. Đi ngang qua đi vô nhà thấy nó thơm quá, mình ra quay một tí để chia sẻ với quý vị. Cái này nhiều khi mình hái mình đem vô, mẹ mình nó thích lắm, làm trà. Cái hoa này buổi sáng nó rất là thơm luôn. Này nó héo rồi. Hoa lài của mình, quý vị nhìn cái thân của nó là quý vị cũng thấy nè, nó cỗi hơn 20 năm rồi quý vị. Hôm nay chia sẻ với quý vị cái hoa garden flux là chính. Một cái loại hoa nữa nó cũng đang bắt đầu nở trong vườn của mình. Đây là hoa morning glory. Morning glory nó nở vào buổi sáng sớm quý vị. Màu tím là cái màu nguyên thủy của nó. Cái morning glory này sau này người ta lai giống, nó có rất là nhiều màu, sọc rồi màu xanh, rồi màu hồng, rồi màu đỏ, nó rất là nhiều. Mình rất thích là cái lá của nó có hình trái tim như vậy nè quý vị, nó rất là đẹp. Nó bắt đầu nở. Cái loại này nó sẽ nở cho tới mùa thu luôn. Và đây là loại dây leo rất là khỏe, tự lai giống, tự nhân giống luôn quý vị. Nó kết hạt xuống rồi nó rụng xuống, sang năm nó sẽ lại lên nữa. Cái loại này là loại mình không có trồng, mình để nó tự động, tự sinh tự diệt luôn á quý vị, rất là tốt. Thì thôi cái video này tới đây cũng khá là dài rồi ha. Mình xin phép quý vị mình dừng ở đây. Cuối cái video mình xin kính chúc quý vị thật là nhiều sức khỏe và một ngày thật là nhiều may mắn nha. Cảm ơn quý vị đã dùng thì giờ để theo dõi cái video của mình. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong cái video kế.